Các bạn, chào mừng trở lại với channel của tụi mình. Các bạn xem, các bạn hãy cho mình một like nếu như bạn thích video này, một subscribe để đăng ký ủng hộ cho tụi mình, và theo tốt hơn nữa thì bạn có thể share nha các bạn. Vậy đây là hôm nay là lần đầu tiên mà mình quay Subway. Đây là hôm nay mình chơi lần đầu tiên luôn. Mình nói thiệt, mình thề các bạn luôn, mình thề với các bạn luôn. Oh shit. Ok, mình sẽ chơi lại từ đầu cho các bạn. Ngu quá không? Ok, giờ mình sẽ đưa cho. Thôi mình thôi đợi mình chơi. Đây là món quà tôi cố tình đem tới đây để tặng cô cô. Mỗi lần. Ok, xin chào mọi người. Thì TN sẽ thay cho Thanh Vi quay clip này. Thì ok, thì bây giờ TN sẽ chơi cho các bạn xem nhé. Đây cũng là lần đầu TN chơi ấy. Không biết chơi giỏi không mà nghe mọi người nói gì hấp dẫn lắm. Thì TN là con gái thì thường chơi Cooper mà không cho bé cái vụ đây đâu, thì cho nên nghe quảng cáo nhiều quá nên lần đầu tiên chơi sẵn quay luôn. Các bạn nhớ đăng ký nhé. Ok. Ở trong đây giống như một lễ hội Halloween đó. Đầy tăm tối, ma ám, quỷ quái nhiều lắm các bạn. Chúng ta sẽ ăn chợ đi nước đẻ rồi các bạn. Ok, không hồi hộp quá, không biết xíu nữa món quà của mình sẽ là gì nữa. Quay trở lại đây các bạn. Nãy mình có chuyện một tí. Ngu rồi. Ok, mình trở lại. Mình trở lại rồi. Cô không biết lý do tại sao tôi giận dữ nó như vậy hả? Nó đã bắt nguồn ngay từ lúc tôi còn nhỏ kìa. Sao ngu vậy đó? Tại sao? Bởi vì ngay từ lúc đó cuộc đời tôi đã khổ lắm rồi. Lúc tôi chỉ mới chừng 2 tuổi thôi thì cái bà chị Rada đó đã giả tâm muốn trả thù nhà Moni, biến mẹ thành vật tế thần, tới nỗi làm cho mẹ thất lạc thôi. Sau đó thì tôi đã phải sống cảnh lang thang đầu đường xó chợ, không khác gì ăn xin hết. Dù tôi đầy đủ cha mẹ nhưng tôi lại sống không khác gì một đứa mồ côi. Vậy sau khi tôi trở về nhà thì có được bao lâu thì mẹ vì phạm tội giết dì Rada mà phải vô tù. Sao mà chết ngu vậy? Thiếu vắng tình thương của mẹ một lần nữa. Ok, mình sẽ trở lại mà. Ok, mình đã trở lại ở đây, chúng ta chết tiếp tục chơi các bạn. Mình mới chết 2-3 lần nữa. Khốn à. Khi mình chết rồi các bạn, mình sợ quá. Mình tưởng nó trúng double trump, ai ngờ không trúng cái double trump mà trúng cái nhân mừ. Khốn nạn phận đàn bè. Rồi con phát hiện ra Baridi Thanh Vi video hầu như không một ai trong nhà biết tung tích của mẹ hết đó. Mọi người cứ nói chuyện đi, tôi có việc. À phải, còn Mạc đó, đừng mà quá xúc động. Đó. Tôi để ý dạo này mắt hay mất nước lắm kìa, nhớ đó. Thôi mình sẽ kết thúc video này nha các bạn. Ghẹo á, hôm sau mình sẽ ấy thôi.